Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục Nhân sinh cảm ngộ ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với bài chia sẻ 18 triết lý nhân sinh giúp bạn trở thành người hạnh phúc. Quý vị thân mến, ở một góc nhỏ nơi làng quê yên bình, có một cụ già tên là Phương Lễ. Bắt đầu ở tuổi 74, ông đạp xe xích lô, ăn tiêu tiết kiệm để có thể tiết kiệm được tiền 500, 1.000, 4.000, 8.000. Cứ như vậy tích lũy từng chút một. Trong suốt 15 năm qua, ông quyên góp được hơn 1 tỷ đồng, giúp cho hơn 300 em học sinh nghèo được đi học. Có người hỏi ông, sao không dùng số tiền này mà hưởng thụ tuổi già? Ông nói, tôi cũng muốn hưởng thụ chứ, chỉ là tôi không nỡ tiêu. Nghĩ tới những đứa trẻ không được ăn no, không được đi học là tôi lại thấy khó chịu. Thấy những đồng tiền mình làm ra có thể giúp các em nhỏ đi học, ông thấy rất đáng. Cả đời không có tiền tiết kiệm nhưng lại sống rất có ý nghĩa. Sau khi ông qua đời, xã hội xuất hiện rất nhiều những phương lễ khác nhau. Từ đó chúng ta có thể thấy rằng tiền chỉ có giá trị khi dùng vào những việc có ích. Và ngược lại, dù có giữ khư bao nhiêu tiền thì cũng chỉ là những con số tích lũy, sống chết cũng vô ích. Tuổi thọ có giới hạn, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể tranh thủ thời gian ngắn ngủi đó để làm cho cuộc sống ý nghĩa hơn. Sống ở đời, dù giàu hay nghèo, cũng hãy làm những điều có ý nghĩa để sinh mệnh của chúng ta trở nên đáng giá hơn. Sống tốt chính là làm những điều có ý nghĩa. Làm những điều có ý nghĩa chính là không lãng phí cuộc đời. Khi chúng ta dùng tiền để đi làm những điều có ý nghĩa, sinh mệnh của chúng ta sẽ thêm một phần giá trị, không lãng phí khi tới với kiếp này. Mong rằng tất cả chúng ta khi đang ăn no mặc ấm, không quên đưa tay ra tương trợ những hoàn cảnh khó khăn. Nhiều ít không quan trọng, đối với những người cần giúp đỡ, đó đều là những ân huệ lớn lao. Mỗi một phần lương thiện bạn gửi lại cho cuộc sống này đều là sự ấm áp quý giá nhất trên đời. Quý vị và các bạn thân mến, hạnh phúc là điều mà bất kỳ ai trong chúng ta đều theo đuổi bằng cách này hay cách khác. Có người coi thành công là hạnh phúc, có người chọn giàu có để hạnh phúc, hay có những người đơn giản chỉ tìm kiếm sự bình yên là hạnh phúc. Có những con người cả đời chạy đi tìm hạnh phúc, nhưng họ không biết rằng hạnh phúc và tình yêu đôi khi chỉ xuất phát từ những điều đơn giản và nhỏ nhoi nhất trong cuộc sống, thậm chí ngay cả trong những lúc khó khăn, nghịch cảnh. Và sau đây là 18 triết lý nhân sinh của người xưa giúp bạn trở thành những người hạnh phúc, sống một đời an yên. Thứ nhất, người bình thường bại bởi chữ lười, người có tài bại bởi chữ kiêu. Trên đời này có 2 loại người ắt phải đối diện với thất bại. Loại thứ nhất là lười biếng, loại thứ hai là kiêu ngạo. Loại người đầu tiên thì gặp bất kể việc gì cũng để ngày mai rồi tính, kết quả sau cùng chẳng thể làm nên việc gì. Loại người thứ hai thì thường không để ai trong mắt, cho mình là người thông minh tài giỏi hơn người khác, nên thường chiêu mời sự oán ghét, đố kỵ của người khác. Kết quả sau cùng là lại thất bại nặng nề. Thứ hai, sống không cần phải lấy lòng người khác. Để lấy lòng tất cả mọi người, điều đó là điều không thể và cũng không cần thiết phải làm như thế. Lấy lòng tất cả mọi người cũng đồng nghĩa với việc đắc tội với mọi người. Lòng người mà cố ý đi lấy lòng người khác không những không mang lại kết quả tốt đẹp, mà ngược lại chỉ khiến người khác chán ghét. Thân cận người khác phải là tình cảm tự nhiên xuất phát từ đáy lòng, chứ không thể dụng tâm cố ý. Thời gian để lấy lòng người khác chi bằng làm tốt việc của mình nên làm. Lấy lòng người khác thì chính là dựa vào người khác, vậy chi bằng dựa vào thực lực của bản thân, nỗ lực thực hiện mục tiêu của chính mình. Thứ ba, tâm thái tốt do chính mình tạo ra. Chúng ta thường không thể nào thay đổi được cách nhìn của người khác về mình. Điều có thể thay đổi chính là thay đổi chính mình mà thôi. Cuộc sống xấu không bởi sự hành ác của người khác, mà do tâm cảnh bản thân không còn thiện lương ức chế.
Chìa khóa để giúp cuộc sống trở nên tốt đẹp cũng không nằm trong tay người khác, mà nằm ở chỗ chúng ta buông bỏ sự oán hận, than thở của chính mình. Muốn có được một cuộc sống tốt thì không thể dựa vào người khác mà thay đổi, mà chúng ta phải dựa vào bản thân không ngừng đổi thay, ngày ngày thêm phần hướng thiện, tạo phúc. Đó mới là con đường ngắn nhất giúp mình thay đổi cuộc sống, vui buồn tại thân. Vậy nên có nghịch cảnh đến mấy, tâm thái lạc quan sẽ chuyển biến hoàn cảnh. Thứ tư, dụng tâm làm tốt những việc nên làm. Đời người tuy dài mà lại ngắn, thay vì dùng thời gian để lãng phí vào chuyện không đâu, thì nên dành thời gian làm những việc có ý nghĩa tốt hơn. Có vị tăng nhân từng nói, trên đường có người mắng ta, ngay cả quay đầu nhìn lại cũng chẳng màng. Nguyên do là ta không muốn biết người nhàm chán đó là ai. Chúng ta làm người thì không nên làm tổn thương người khác, và cũng không muốn người khác bình phẩm về mình. Làm người trước tiên hãy học cách lĩnh ngộ cuộc sống cho riêng mình, rồi hãy nghĩ đến việc người khác. Đặc biệt là những người trẻ lại càng cần phải cố gắng học tập, trải nghiệm nhiều hơn nữa. Bởi thế mới có câu trẻ không cố gắng, về già hối hận. Thứ năm, đừng tự làm khó cho chính mình. Học cách thưởng thức được chính mình, đó là chìa khóa mở cửa cánh cửa hạnh phúc trong tâm hồn của chúng ta. Thưởng thức chính mình không phải là chúng ta đơn phương tự hưởng. Thưởng thức chính mình không phải là duy ngã, độc tôn. Thưởng thức chính mình không phải là tự say chính mình, mà là tự cho mình có được niềm tin, có được sự vui vẻ cho chính mình. Một vẻ mặt tươi vui, dẫu sao cuộc sống lo âu buồn tẻ, sẽ chẳng khi nào bằng được sự vui vẻ, lạc quan. Tự tìm niềm vui cho chính mình cũng là một cảnh giới không phải ai cũng có thể làm được. Thứ sáu, đừng nên truy đuổi vinh quang thế tục. Làm người mà chỉ sớm chiều truy đuổi những thứ người khác tán đồng, thì cuối cùng điều nhận được chính là sự mất đi niềm vui, sự hạnh phúc của chính mình. Bình phẩm của thế tục khiến ta mất đi cá tính, chỉ điểm của thế tục khiến ta mất đi nhận thức đúng sai. Sống vì tiền bạc thì tiền bạc sẽ khiến cho lục thân không nhận. Sống vì quyền thế thì quyền thế sẽ khiến cho ta lớn gan làm bậy. Sống vì danh vọng thì danh vọng sẽ khiến cho ta thân bại danh liệt. Thứ bảy, mỗi người đều có cách sống riêng của mình. Tự thân vui buồn, tự thân biết, tự mình vui vẻ, tự mình hay. Đôi khi trong mắt ta nó là địa ngục, mắt người khác lại là chốn thiên đường. Và cũng đôi khi trong mắt mình là thiên đường mộng ước, mắt người khác lại là địa ngục trần ai. Cuộc sống chính là như vậy, thế nên đừng để tuổi xuân của mình phụ thuộc vào người khác, đừng để cuộc đời lên xuống bởi định kiến người đời. Thứ 8, biết trân trọng chính mình mới có được cuộc sống chân chính. Làm người hiểu được chính mình còn khó hơn hiểu được người khác gấp vạn lần. Cũng như trân trọng chính mình khó hơn muôn phần so với việc trân trọng người khác. Có được một sức khỏe thích đáng và một tâm lý tự tôn đủ đầy, kiên cường đối diện với sóng gió cuộc đời. Không vì những mê hoặc bề ngoài của xã hội mà mất đi bản thân, không vì khó khăn nhất thời mà phủ định chính mình. Ấy mới là điều trân quý. Thời thời khắc khắc tâm bình, khí hòa mà nhìn lại bản thân. Nếu như ngay cả bản thân mình còn không thể chấp nhận thì nói đến gì người khác. Vậy nên làm người sống sao mà có thể khiến bản thân trân trọng được chính mình trước đã. Thứ 9, trong họa có phúc, trong phúc có họa. Cuộc đời có được có mất, vạn vật trên đời cũng muôn sinh tương khắc. Họa là căn nguyên của hạnh phúc, và phúc cũng chính là mầm mống tạo nên tai họa. Vậy nên khi vui vầy trong hạnh phúc cũng chớ quên đi tu sửa chính mình. Cũng như khi trong tai ương hoạn nạn cũng đừng chán chường buông bỏ, bởi sau điều tai họa ắt là điều hạnh phúc. Thứ 10, điều quan trọng là sống sao cho một đời thực tế. Sống cuộc sống của mình sao cho mỗi ngày đều là ngày hạnh phúc nhất, mỗi ngày đều cảm nhận được hạnh phúc, an lạc đong đầy mới đúng là thực tế. Nếu như mỗi ngày lo lắng cho tương lai, u sầu về quá khứ, vậy chúng ta sẽ chẳng có được một ngày hôm nay vui vẻ, an lạc.
cũng như sống mà suốt ngày mải bận tâm suy nghĩ những điều xa với thực tế, không thể thực thi, thì sao tâm thân có thể thanh bình? 11. Gốc rễ của niềm vui do chính mình tạo ra. Thông thường nhiều người luôn đem niềm vui cuộc sống của chính mình ủy thác vào những việc bên ngoài, phụ thuộc vào sự tán đồng của thế tục. Đa phần đều là vì tiền tài, địa vị, đãi ngộ. Một khi họ đã mất đi những thứ đó thì cũng coi như mất đi niềm vui, sự hạnh phúc, để rồi đau buồn tột độ. Suy cho cùng, thứ hạnh phúc, niềm vui mà họ có được cũng chỉ là điều tạm bợ, không bền vững. Nếu như một người sống vui vẻ bởi sự ức chế của những điều bên ngoài, thì một khi những thứ đó mất đi, họ cũng coi như mất tất cả. Vậy nên chỉ khi nào một người có thể tìm được ý nghĩa chân chính của cuộc đời mình, tìm thấy niềm vui thực tại trong chính nội tâm của mình, người đó mới là người nắm chắc được chìa khóa của hạnh phúc chân chính. Điều thứ 12, cảm giác hạnh phúc chính là hạnh phúc. Rất nhiều người luôn đêm ngày suy nghĩ và tìm kiếm những thứ được cho là hạnh phúc. Có người có thể tìm được, có người không. Tuy nhiên cũng có những người có được thứ họ muốn, nhưng cuối cùng cái được chẳng bằng cái mất. Kỳ thực hạnh phúc chỉ là những điều đơn giản, đôi khi chỉ là một buổi sớm mai thức giấc, được ngồi nhâm nhi ly cà phê một mình trong không gian tĩnh lặng, hoặc giả được chuẩn bị bữa sáng cho người mình thương yêu, hay như ngắm nhìn vợ trẻ con thơ vui đùa trong tổ ấm. Và cũng có thể hạnh phúc đó được một cái khoác vai của hai người bạn lâu ngày gặp lại. Tất cả đều có thể, bởi hạnh phúc chính là cảm giác của chính mình. Người biết đủ thì sẽ luôn hạnh phúc. Người không biết đủ thì hạnh phúc mãi chỉ là điều xa quá tầm với của họ. Điều thứ 13, làm người thì phải biết ghi nhớ ân đức của người khác. Làm người mà không thể nhớ đến ân đức của người khác thì ắt chỉ biết quên ân, phụ nghĩa. Khi có việc thì thề non hẹn biển, lúc xong rồi thì trở mặt làm ngơ. Sau này có khó khăn sẽ chẳng có ai ra tay tương trợ. Đây là loại người sẽ khiến người khác chán ghét nhất. Người sống vong ân phụ nghĩa sẽ khiến cho bạn bè tổn thương, người thân đau khổ, mọi người xa lánh. Loại người này thường có biểu hiện tranh công, đoạt lợi, ham muốn cái lợi trước mắt. Vậy nên cuối cùng họ chỉ được cái nhất thời mà mất đi cái bền vững. Điều thứ 14, phàm làm việc gì cũng cần để lại con đường lui cho chính mình. Mỗi người đều có con đường và vận mệnh riêng của chính mình. Trên đường đời, mỗi người ta gặp, mỗi việc ta thấy đều không phải là chuyện ngẫu nhiên mà đều là duyên phận. Tất cả việc ta làm, người ta gặp đều không nằm ngoài ba loại người này. Một là người có thể thấu hiểu mình, người có thể hòa hợp và coi trọng mình. Thứ hai là người không những không hiểu mình mà còn làm tổn thương, bài xích mình. Thứ ba là người không liên quan đến cuộc sống của mình, không liên quan đến đau buồn, sướng khổ của mình. Đối với loại người thứ nhất là người có ân với ta, cần phải tôn kính, trân trọng như một người thầy, người bạn dẫn dắt mình. Có cơ duyên thì cần báo đáp. Đối với loại người thứ hai, tuy là người mang tổn thương cho mình, nhưng cũng không cần phải gây thù báo oán. Nếu không thể bao dung và tha thứ cho họ thì hãy dùng trí huệ mà xa lánh họ. Nhưng đứng trên một góc độ nào đó, người làm tổn thương chính mình là người mang lại cho mình sức mạnh, giúp mình kiên cường và trưởng thành hơn. Đối với loại người thứ ba, cần phải dùng lễ tương kính mà đối đãi, hài hòa bên ái, hai bên hòa ái đồng tồn. Điều thứ 15, điều mình không muốn chớ làm cho người khác. Khổng Tử có nói, kỷ sở bất dục, vật thi ưu nhân, có nghĩa là điều gì bản thân mình không muốn thì chớ làm cho người khác. Người quân tử chính là như vậy, không ép buộc, cưỡng chế người khác, chỉ một lòng lấy thiện đãi người. Một đoàn thể có thể hài hòa ổn định hay không, then chốt chính là việc mỗi cá nhân trong đoàn thể có thể tôn trọng, bao dung, lấy tấm lòng từ bi để đối đãi với nhau hay không. Nếu hãy còn tính toán, trách móc lẫn nhau thì khẳng định người ta sẽ không thể sống thanh thản dù chỉ một khắc.
Vậy nên làm người thì cần phải biết luôn suy xét hành vi và lời nói của chính mình xem có hòa ái hay không. Có như vậy mới có thể nhận được sự chấp nhận của người khác, trở thành một người lương thiện chân chính. Và cũng không nên xem mình là trung tâm của mọi vấn đề. Điều thứ 16. Khi đắc ý, không quên hình, khi thất ý, không quên thái. Con người khi đắc ý dễ đánh mất đi hình tượng của mình, quên đi bản thân mình là ai, dễ dẫn đến những lời nói hành động không hợp với lễ, không đúng với đạo, đi đến chỗ sai lầm. Thân trong nghịch cảnh chính là lúc cần đến sự nhẫn nại, nếu không ắt sẽ sớm muộn thất bại. Khi thất ý, con người dễ quên đi thái độ của mình. Một khi thái độ không còn sẽ chẳng biết tương lai ra sao, khiến cho tư duy tuyệt vọng, hành động sai lầm. Thế nên khi đắc ý phải giữ mình, khi thất ý phải giữ thái độ. Thái độ trầm tĩnh, bình lặng mới không dẫn đến sai sót. Điều thứ 17. Làm người thì cần phải hỷ lạc có độ. Có câu vật cực tất phản, vui chơi giải trí có chừng mực sẽ giúp điều tiết tâm lý, giải tỏa áp lực, giúp con người thoải mái. Còn vui chơi quá độ sẽ không có điểm dừng, ắt sẽ khiến thân tâm tổn hại, đầu óc hoang mang, tinh thần mệt mỏi, mất đi sức lực và sự thanh tịnh vốn có của mình. Cổ nhân có câu đại phàm khoái ý sử, tức thị đa bệnh sử, có nghĩa là chỗ vui vẻ nhất cũng chính là chỗ nhiều bệnh tật, đau buồn nhất. Thường thì những nơi khiến ta vui vẻ, hưng phấn tột độ lại là nơi khiến ta mất đi ý chí, dẫn đến chỗ thống khổ, hối hận. Đời người có hỷ, có lạc mới gọi là phúc nhân sinh. Tuy nhiên làm người thì phải biết vui buồn có chừng mực, như vậy mới có thể đi được bền, đứng được vững. Điều thứ 18. Làm người đối nhân dùng tình cảm, đối việc dùng lý tính. Xử lý công việc thì không thể cứ dựa vào tình cảm của mình mà làm, nếu không ắt sẽ gặp phiền phức. Có đôi khi cảm giác của con người là sai trái, sự việc nó không nhất định là đơn giản như những gì chúng ta thấy ở bề mặt. Chỉ khi một người khi có thể dùng lý tính mà làm việc mới có thể tránh được khỏi những sai lầm đáng tiếc xảy ra. Xử lý công việc một cách có lý trí mới giúp ta không phải ôm hận và nối tiếc. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong bài chia sẻ 18 triết lý nhân sinh giúp bạn trở thành người hạnh phúc. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.